Ôi anh ơi, anh tỉa lông mũi của em. Nhìn như này mà làm anh tỉa lông mũi á? Phải thử ngay mới được. Thiết kế thì cực kỳ nhỏ gọn, chỉ to hơn chiếc bút một chút. Anh em có thể dễ dàng đút túi mang đi ra ngoài hoặc đi du lịch vô cùng tiện lợi. Thao tác cũng rất đơn giản, chỉ cần bật công tắc lên, cho vào mũi 2-3 giây là xong. Máy thì có cơ chế như dao cạo râu, chỉ cắt lông nhô ra, cực kỳ an toàn và không lo chảy máu. Nhưng anh em đừng có cắt trụi nhé, vì lông mũi có rất nhiều tác dụng đấy. Khi máy hoạt động, những lông được cắt sẽ cuốn hết vào phần trong này. Anh em không cần phải lo về việc cắt xong sẽ hít phải lông rụng vào phổi nhé. Máy còn có khả năng chống nước nên anh em có thể vệ sinh bằng vòi mà không gặp vấn đề gì. Mà giá thì chỉ có hơn 100 cành. Quá ngon.